tu ni ai sei diwa ka dei chu he ale one page program ki sim ho ve photoshop ma ki sim ho ni ta banga ki sim ham a ki pana a chei chen ka sim dan le a ki sim ji dan ho convert sa ding ne in sim per hi kws dilhi a ki sim khat bia tin chi ta banga chu idi ki sim ji ham ti cha na vel te control n new selain a5 lautin selanga hi home bong koi jing within 300 pixel create new selanga hi ilu phat le chi a5 ilo chu hi time chi hi chilim ta bong bong ai sim di hai chi ya le program ki sim chu hi in chi ta bong chan ai le chin khat ga hong ho tin chi ta bong ai sim di hai selain perlu nutin saya adjust ka walutin size ta bong in chilim ta bong chan ai sim di hin zoom langa hi navigator la ki zoom hin control o email fit to screen hi slide hin color hi sample kal lautin background color chi chu ta hin ban hin langa layer lang hi le chun chi selecting control j le copy hin le ja che chung pa chu select mode sample koi pen chu color na jin alt plus backspace kami ale from pe ham achung alanga ki select le achung pa he fill hi pai ki fill tan ki bong chat tain ngan to in gai gas la to tin se mi di rahi in zo le arrangement mo pala bai na ding so le long tin tu a hi thu chang ta di hin first line hoga tan no din kan ya ki mo thei lo hin kalam kan pi ki mo thei ta che hi move to la kala aga kam se hai chilanga hin control character slide thu chang ji na control na yo si ma hi no le size here thei font here thei chilanga e ling on na hi abanin Sunday Zoom service near walin size sulinutin chalahi ati ka kwa ka kai jong le size ki khia thein size se achumin khela the impact in bold in font khel le control section do hin theory bo hil phal le tu hin chang suneo de utin team that level le kha chang ta dan ho hi MS Office MS Word ho do ki bang team so ke hi control dan ho alignment ho jong ki bang team in chi het ha be lo ding hi chi ai ale shape ide di la thei hi chilanga rectangle chilanga color jong ki khial thei jin size jong ki bol thei jin chilaya thani khu phat ki ti ho hai tala tik ki koi khu chi character kha hi character hi photoshop in tam ta koi jin awat hin langa ku pi tho ta ten type be bol le stem ba shot din
size of adjusting cái cái chi ho hi chai control hi align thei na ding in cái ba pin align hin go so le han chi cái to point ni ham tia adjust ha le selanga pa na hi rule la do chang chu he tu ya cha to thei hi ki press ho se kon ja ning langa hi so control 0 ben fit to screen hi to bana hi hichlaya rectangle shape khat la ding ha ban le achunga thil ki ji zoom id ho ki ji ho hi noi lang to su de hotin si rectangle hi lautin inop le chang hoi resize thei hin lai color chom deu khat pil tin aban langa right side corner langi vele chamchlai adjust nai ani ho isu round corner ri bon nom le chi hi bon ch nam kha zoom nai le han thei ding hi chi he hi tam kha bol building chi patan tin chilai chung hi zoom id se color ki ba je ki mu thei lo hin color zoom pe le han matai chi hi na bol phal le aphan mo le na kim lo mai the ji che langa le la anu ya nam kha le chwa ka koi bo ngai kha le nam mo lo ding hi ya che chunga akizi ina ding ipiam set chunga chu koi ngai hi bannei program color khel program zong chu hata ta bangai bol jousen program so ga polu jing oti chila hin yes le adjust bol ngai ding hin chi hai jousen size sunio de le correct la jousen se ki ka dan ge chi da noi adjust ngai de hin chi volume hiche patan tin akibang to puin sla alignment ho so menu la Eima so to ji ding hi program ni neo de sulin dio tin che time noi langa hin chom na la in so hi bo le hin si logo he line la ji mu tin habol de dan che hi ale logo cho ka hon ding haban le ta ka po lu bangai zo limit po lu ba cho po lu ding ahijing zo bo de dan hi chi la ta jin chila logo he ga la ji mu tin tai po lu le size ni ki to po mai the hin resize bol le ngai mai the hin ai ma de du ran bol de hin ban la ya noi langa shape khat ki koi cha chi jo ga koi tin
Sitain Zoi Bol was a set with color feel normal, they feel thei. Langle, red a quick coin, red quick, you know. Click here, langle hung set him. Chị nuôi ăn ổn khai các trong phần đó hiện sẽ nãy ở về liều hình adjustment của momentum cho mà cái tài rồi là bộ thầy thôi vĩnh trong hàng quay khi làm cái quay đó nó khô chút trăng thì hệ bùi kết hợp và background color cái số sẽ hiện sẽ tập vào trong bộ kiện thì chỉ trong cái bộ đan tâm đó mình thì rằng là hạt bài bộ bóng kanbol riêng thì lại rồi lại cái chỉ đam cái cả đam Eima đi được vậy thì cái chỉ sang cái đều là nào rồi mình phải cả sáu tin control kami ati ho kami lang cái select hi abana cho nuôi pa cái click đi control shift I kami hi cái phát là chun nuôi langa hình chỉ số là mass này là chun cho cái select là chun background color nuôi background color của tôi không kêu được hết thì hun hai mà bỏ là vale thì chúng landing hi chun cho vật chơi bị ham tia lệ rectangle sim ding pa ma go ke goal hi chỉ landing hin chỉ hi asung feel lo win asung go hi hai yo tin asung go hai ngai hi asung hai yo tin haban boulder zo la lewan boulder color feel lewan sai sunin tin color phatchom de feel tin khulong ai color ki feel am go ki khulong color ki feel am de blue thing chỉ feel tin a corner khu rounding cham khat round so tin hiche bel hele tin nuôi làm hi vậy là khulong a to ki bong hi ani ho hi red cái học nào hi cả là khu la đó đừng ngay dân tin chỉ ip thì lo đem tia lại rồi mà sẽ bỏ tập vào khu sẽ khu bỏ kit thì hiện chung pa rồi con chỉ frame lâu hi frame hi control kami align click lại chỉ select direct on select hi chỉ hiện erase lang ani ho hi rap le mang jing the hi control I mi invert ball ngaichat invert ball ding control I c5 control c5 hin chu phale dai rap ta the hi wa si apodan tam pio min Eima đi da nabol thei hin tin si abon control cho đi cái cài phê để hoàn cho ninh lòng đi vào align gam time đi cho layer là ngay cái gì đi abon là select đi thì trong nông pen cái click đi abon là save ngay save tiếng cho hite save để anh tia lại sẽ lại phải là chỉ tiếng save cái sao bạn cho lại JPEG hoặc JPG cái thằng đấy gì cho photo format nào mà là mình thấy mình sai đi rồi sẽ share lại chỉ cho những cái và biểu thì share của chơi trong cái gì mà rồi chỉ tại gì chỉ ta bằng cái gì mà hiện saya cho tâm pion ngàn thì dòng lại program sau ta bằng cả sinh thì mình đi sử dụng chân chơi tâm
het mo ding be se point tu ni program sim dan israel now hi chan hi intin hi ham tia het thim lo mal se jing bang common a jong ki thei hi in chi hi na ki pet na na vet pe le het thim lo din tam ta min chi chi chen ama sang tutorial ki bol ho 1 2 ai lo adang dang za da in chi a cho chen na vet thein anoya description a lingo cc kan koi ding hi chule photoshop tua ke men pen hi na de ya na man no ma hi ale description a link kan koi ding na ke download thei ahin chila chun zui ding phadet khat o min cho cc suna zu ya hi ale activate sa photoshop hoita na ne ding hi to ni ase no mo chan che tan te